Mời quý vị và các bạn cùng nghe tập truyện Các Thế Giới Chưa Biết. Tập cuối, trận chiến cuối cùng và sự thật phía sau. Căn phòng nhỏ vẫn yên ắng. Ánh đèn vàng dịu rọi xuống nền nhà, đủ sáng để nhìn rõ từng gương mặt. Không còn sự căng thẳng dồn dập như trước, nhưng không khí vẫn nặng. Ngọc và mọi người ngồi xung quanh, không ai nói chuyện riêng. Tất cả đều nhìn về phía thầy. Thế ta mang cái thứ mà mày vẫn giấu về trước mặt mày đấy, xem đúng không? Một nhịp thở dừng lại. Ngọc nói, đúng đó ạ. Nó vẫn giấu cái này. Nó quay mặt đi. Nó không dám nhìn đâu thầy. Giọng thầy bình thản mà cứng. Mày biết tao là ai mà mày vẫn lừa. Tao cũng chịu mày đấy. Dân tộc X chúng mày không thể chấp nhận được. Tịch thu hết, đút con này vào bụng tao luôn. Ngọc gật nhẹ. Dạ rồi ạ. Thầy nói tiếp không do dự. Giờ gọi đội sau lên đây, quét sạch bất kể âm dương lớn bé, tiêu diệt hết đi. Kể cả dưới đất còn đứa nào cũng xử lý hết. Ngọc nói nhanh. Dạ vâng ạ. Nhờ thầy rút hết các loại cọc yểm và các đai thiết ở đây ạ. Còn những cái khác thầy làm sạch hết đi ạ. Thầy gật. Xóa hết đi. Bắt cái đứa chủ mưu sản xuất các cọc này xuống đây. Dạ vâng ạ. Xuống đây rồi ạ. Xóa mã nguồn nó đi. Mày sản xuất các loại này để người thân chúng mày hại chúng tao à? Ngọc chậm lại. Người này bị khống chế thầy ạ. Thầy nói ngay. Tao rút thiết bị ra cho mày đấy. Bọc trái tim nó vào. Ngọc hít sâu. Vượt qua được thầy ạ. Một làn không khí nhẹ hơn thoáng qua. Mày mang hết những thứ chúng mày còn, ném vào quả cầu cho tao. Dạ, họ làm luôn ạ. Không gian như có gì đó chuyển động, lặng lẽ nhưng rõ ràng. Thầy nói tiếp. Làm ngay. Tao tái tạo hết cho chúng mày. Tặng cho một bông sen và một lẵng hoa. Bọc trái tim mày vào. Mày vượt qua được không? Được ạ. Giọng Ngọc lần này vững hơn. Nhưng thầy vẫn nói rõ. Mày còn bị lừa lần nữa. Còn tiếp tục làm những thứ đó thì tao xử lý sạch cả thế giới chúng mày. Nhớ chưa? Họ gật đầu ạ. Đi đi. Ngọc lại nói. Thầy làm sạch hết các thứ ấy rồi thì còn các loại độc và các con rồng bị nhiễm, các linh vật với các lõi. Thầy đưa về hết đi ạ. Thầy nói dứt khoát. Mang hết về. Thằng nào ăn cắp cái lõi ấy tao xử lý hết. Độc thì tao đóng băng lại, ném sang quả cầu. Dạ vâng. Ngọc thở nhẹ. Xong thầy đè tay thông cả khu vực ấy. Bây giờ con thấy chỗ ấy là một cái huyệt lớn. Thông hết đi, rồi đổ nước hồi sinh lại. Chỗ nào còn thì làm nốt. Dạ vâng. Một khoảng lặng. Rồi Ngọc nói, giọng nhẹ đi rất nhiều. Thầy giúp cho nhân dân với nhiều nền văn hóa bây giờ được giải phóng rồi ạ. Thầy nói đơn giản. Tao đưa hết lên.
và tái tạo hết. Một người trong phòng khẽ nói, nhẹ rồi. Không khí như được gột rửa. Giống như sau một cơn bão lớn, mọi thứ đã qua đi, nhưng dư âm vẫn còn. Thầy ngồi im hồi lâu, rồi nói chậm rãi. Việc chúng nó tập trung lực lượng ở đây là có tính toán. Mọi ánh mắt chăm chú nhìn thầy. Đà Nẵng không giữ được thì chuyển về Nha Trang, nơi có nhiều linh huyệt, có cảng biển lớn, có vị trí quan trọng. Căn phòng im lặng rất lâu. Trước đây, thế lực X tưởng rằng đã bao vây được Đà Nẵng, sau thấy không ổn thì chuyển hết về Nha Trang. Khi thầy nói đi Nha Trang, họ tìm mọi cách để xử lý thầy từ mấy ngày trước. Rất nhiều lần, buổi tối 4-5 lần, hết lần này đến lần khác. Giọng cọc trầm xuống. Những người đi cùng thầy đều trải nghiệm, tất cả đều là thật. Không ai nghi ngờ, vì chính mọi người ngồi xung quanh thầy cũng nhìn thấy hoặc cảm nhận được điều đó. Nhưng chúng không hiểu một điều. Thầy dừng lại. Đây là nơi chúng không thể đứng lâu. Không gian như lắng xuống thêm một tầng nữa. Ngọc khẽ nói, bây giờ con thấy những gì họ cố tạo dựng gần như đã bị xóa sạch. Thầy gật nhẹ. Đúng rồi, khi cái gốc đã bị xử lý thì phần còn lại không giữ được. Người X không còn giữ nguyên được hình dạng ban đầu, cả cấu trúc tàn vỡ. Họ muốn đưa lực lượng tâm linh sang đây, nơi có nhiều linh huyệt để nuôi dưỡng. Còn nếu muốn giữ lại thì mỗi bên một kiểu. Chúng lại dùng cái đó để hại lẫn nhau. Sau này tự nhiên nó bị triệt tiêu hết thì lực lượng để nô dịch thế giới không còn. Thầy nhìn thẳng. Nhưng nó không ngờ chúng ta xử lý trước. Không khí trong phòng lặng sâu. Phần vật chất bọn chúng đang xây dựng thì sẽ tan tành, không còn khả năng nào nữa. Lòng tin với thế giới không có, nên người ta rút ra hết. Hiếu khẽ gật đầu. Chúng ta hiểu họ vì hàng nghìn năm qua, từng bước đi của họ chúng ta đều nhìn thấy. Không gian im lặng. Thầy nói, dân tộc này chưa bao giờ cúi đầu. Trong giai đoạn khó khăn nhất, chúng ta không có gì cả. Đói rách mà vẫn sống, vẫn chiến đấu, vẫn ngẩng cao đầu. Họ sợ cái đó. Thầy khẽ cười. Ngay cả bản thân thầy cũng không hiểu hết dân tộc mình là dân tộc gì, vì có những thứ vượt quá khả năng lý giải. Một vài người mỉm cười, nhưng ánh mắt lại rất sâu. Và chính vì thế, chúng ta có trách nhiệm. Thầy dừng lại. Không chỉ cho mình, mà cho cả thế giới. Thầy nói tiếp. Càng ngày, chúng ta càng khẳng định vị thế, nhân cách, đạo đức, tầm nhìn của mình. Và thế giới cũng đang dần thay đổi cách nhìn. Ngọc hỏi nhỏ, vậy sau này sẽ thế nào ạ?
Thầy không trả lời ngay. Rồi thầy chậm rãi: cân bằng. Trái đất sẽ trở lại trạng thái cân bằng. Trái đất này được thiết kế 3,2 tỷ người. Khi mỗi nhà có 5 hectare, mời nhau ăn còn khó thì tranh nhau làm gì? Khi ai cũng đủ sống thì sẽ không còn lý do để xung đột. Một vài người mỉm cười. Lúc đó, cái người ta thích nhất là được làm việc, được sáng tạo. Thầy như kể một điều rất bình thường. Không phải hưởng thụ mà là tạo ra giá trị. Trong tương lai, khi thầy không còn nữa, mặt bằng nhận thức sẽ nâng lên, các thế hệ sau sẽ hiểu. Vì những lớp che chắn bên ngoài đã bị quét sạch. Chúng ta làm gần xong rồi. Không gian yên tĩnh, không ai nói gì thêm, nhưng ai cũng hiểu. Một lúc sau, câu chuyện chuyển sang một hướng khác. Thu ngồi bên cạnh, nhẹ giọng hỏi: sau này nếu không có thầy, chúng con viết lại nói rằng có một đấng xuất hiện, thì thầy cũng đâu biết. Cả phòng khẽ cười. Thầy cũng cười rất nhẹ, nói chung chung thôi. Rồi giọng thầy trầm xuống: người ta sẽ hiểu, phải có một sự can thiệp thì mọi thứ mới thay đổi được. Thầy nhìn quanh một lượt và chỉ ngón tay xuống đất. Nhưng chỉ có nơi này, ở đất nước Việt Nam này mới có đủ điều kiện để điều đó xảy ra. Chúng ta là dân tộc đủ duyên để đưa thế giới thay đổi. Thầy trầm ngâm một lát rồi nói rõ ràng, chậm rãi từng câu. Mọi người chăm chú. Việt Nam là quốc gia hiếm có, hội đủ ý chí, nghị lực, sự kiên cường, nền tảng đạo đức và kinh nghiệm để đưa thế giới này thay đổi vươn lên. Các cô chú nhớ, chúng ta là quốc gia duy nhất trong lịch sử loài người chống giặc ngoại xâm nhiều nhất. Bên cạnh đó, chúng ta còn phải sáng chắn bão giông, chiều ngăn nắng lửa. Chính trong những thử thách khắc nghiệt ấy, bản lĩnh và sức mạnh của người Việt được hun đúc. Thầy im lặng một lát. Có thể lúc này lúc kia chúng ta bị thế lực X thao túng và dẫn dắt, nhưng cái lõi của người Việt vẫn còn nguyên vẹn và sáng choang. Bây giờ xu thế không thể đảo ngược được nữa. Thế lực X sẽ bị triệt tiêu hết. Thầy quét sạch. Chúng nó có chạy ra khỏi trái đất trước 1 tỷ năm ánh sáng, thầy cũng bắt được hết. Thầy quét sạch, không còn hy vọng. Sạch đến mức đảm bảo cho chúng ta ổn định một cách lâu dài. Trả lại cho Việt Nam và nhân loại những gì thuộc về. Thông qua việc chữa bệnh, giúp con người ổn định, đó là việc khó nhất mà chúng ta đang làm. Có những loại bệnh, nguyên nhân bệnh, cách xử lý bệnh vượt khỏi tri thức và trí tuệ của con người và y học hiện đại, nhưng chúng ta chữa khỏi mà. Điều đó ai cũng thấy. Các cô chú biết cả mà, đúng không? Làm được việc đó thì những việc khác đơn giản. Không ai hỏi thêm, vì ai cũng hiểu thầy đang nói điều gì. Thầy nhìn Thu vừa hỏi câu ban nãy, nói tiếp: thầy không muốn ai biết mình là ai, vì nếu biết thì con người sẽ ỷ lại. Con người phải tự đi bằng đôi chân của mình,
cái đó quan trọng. Ai nhận công cũng được, thầy không quan tâm. Căn phòng chỉ còn tiếng thở nhẹ, rất đều. Toàn hỏi: thưa thầy, khi con người qua đời rồi tái sinh, họ đâu còn nhớ gì? Thầy trả lời ngay: nó vẫn còn, nhưng không phải theo cách chúng ta nhớ. Thầy đưa tay lên đầu. Bộ não này chúng ta mới dùng 5% thôi, một phần rất nhỏ. 95% còn lại để chuẩn bị cho nhiều tỷ năm trước đây và sau này. Hiểu một cách đơn giản là bộ não chúng ta được thiết kế như một bộ nhớ điện tử, có thế thôi. Nếu đầy bộ nhớ rồi thì còn làm gì được nữa. Đối với chúng ta, 100 năm hay 1000 năm thấy xa, chứ đối với vũ trụ nó chẳng có ý nghĩa gì cả. Mọi người lắng nghe chăm chú. Đến một lúc nào đó, khi đủ điều kiện thì nó sẽ mở ra. Thầy nói chậm: lượng đổi thì chất đổi. Không ai nói gì, nhưng ai cũng cảm nhận được ý nghĩa của câu đó. Ngọc tiếp lời, giọng có chút trăn trở: nhưng hiện tại con thấy có nhiều điều đang không đúng. Thầy gật: đúng vậy. Rồi nói rất thẳng: có những thứ đang bị lấy đi mà con người không nhận ra. Không khí trong phòng trùng xuống. Con cháu chúng ta có những vấn đề mà trước đây không có. Ngọc khẽ nói: dạ. Thầy tiếp: những cái đó không phải tự nhiên mà có, nhưng vạch ra được thì mới xử lý được. Thầy dừng lại, không nói thêm. Nhưng ai cũng hiểu, câu chuyện không chỉ dừng ở những gì đã nghe. Có những cuộc chiến không ai nhìn thấy, nhưng kết quả của nó lại ảnh hưởng đến tất cả. Không ai hỏi gì thêm. Đêm hôm đó, căn phòng nhỏ vẫn như vậy, không có ánh sáng lạ, không có âm thanh lạ. Chỉ có những con người bình thường ngồi bên nhau. Nhưng có lẽ chính nơi đó một điều gì rất lớn đã diễn ra. Ai cũng cảm nhận được một sự kết thúc, và cũng là một sự bắt đầu. Truyện dài Các Thế Giới Chưa Biết đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.